Mến chào cả nhà, Hà đã quay lại. Hôm nay, Hà xin phép giới thiệu đến mọi người bộ phim Cô gái điếc. Tên gốc tiếng Anh là The Quiet. Cô gái xinh đẹp này sớm mồ côi, mọi người đều nghĩ cô ấy bị câm điếc. Nhưng thực tế nàng không hề bị khuyết tật gì. Chính vì điều này, cô gái đã nghe được rất nhiều bí mật của những người xung quanh, và dần khám phá ra bí mật động trời của người cha nuôi và cô chị gái. Dad, cô gái mồ côi, bị điếc và bị xã hội ruồng bỏ. Nina Dear, người chị kế xinh đẹp là con gái của gia đình nhận nuôi Dad. Có vẻ như Nina không thích cô em trên trời rơi xuống này cho lắm. Cuối buổi học, Nina tìm thấy Dad đang trốn trong nhà vệ sinh, cô ấy lôi Dad ra cửa để cùng về nhà. Rõ ràng là họ rất thích bắt nạt Dad vì vẻ ngoài quái dị của cô ấy. Nina nhớ lại lần đầu tiên Dad đến nhà mình sau khi cha của cô ấy chết vì một tai nạn. Cha của Nina, Paul Dear, là một kiến trúc sư tài giỏi, và vợ của anh, Olivia Dear. Cho đến bây giờ, Nina vẫn cảm thấy buồn, vì Dad kỳ lạ đến mức cô ấy vẫn không thể chấp nhận việc cha mẹ cô đã nhận nuôi Dad. Những ký ức buồn về người mẹ đã qua đời vì bệnh ung thư khi cô mới 7 tuổi, và cha cô cũng mất sau vụ tai nạn bất ngờ khiến Dad rất đau đớn. Như mọi ngày, Paul đi làm về và hỏi han hai cô con gái. Bước vào phòng khách anh thấy vợ đã ngủ quên do làm việc quá sức. Trong bữa ăn tối, người cha khuyên Nina học thêm về ngôn ngữ ký hiệu để có thể giao tiếp tốt hơn với Dad. Bỏ qua lời khuyên của cha, Nina đến nhà cô bạn thân và ngủ lại tại đó. Có vẻ như Nina thường né tránh việc ngủ ở nhà vì lo sợ một điều gì đó. Ngày hôm sau ở trường, Dad và Connor, một hot boy của trường được ghép cặp để làm thí nghiệm môn sinh học trước sự ngỡ ngàng và ghen tị của mọi người. Dad không quan tâm, cô tìm đến căn phòng trống và chơi đàn tại đó. Connor vô tình đi ngang qua và bị thu hút bởi tiếng đàn của cô gái kỳ lạ. Khi gặp Dad tại nhà vệ sinh, Nina mỉa mai Dad quá tẻ nhạt. Bạn cần một chút sắc màu để khuôn mặt bớt nhợt nhạt. Nina bôi son nhoé nhoét lên môi Dad khiến cô như một chú hề. Ẩn sâu bên dưới sự lạnh lùng trong mối quan hệ của hai cô gái chính là tình bạn. Họ là bạn thời thơ ấu cho đến khi Dad vì quá đau xót vì mất cha mà trở nên câm điếc. Một đêm nọ, Dad đau buồn nhớ lại ngày cha đã mất. Ông bị một chiếc xe tải đâm khi đang đợi cô bên ngoài một nhà hàng. Cha cô nhìn cả hai hướng, nhưng ông không thể nghe thấy tiếng còi xe tải vì ông bị điếc. Dad đau đớn khi nghĩ rằng nếu cô ở đó với cha, mọi chuyện đã khác. Để xoa dịu bản thân, cô ấy đi rửa mặt. Nhưng trên đường trở về phòng, Dad chứng kiến cảnh tượng khủng khiếp. Giọng của Paul phát ra từ phòng của Nina, sau đó là âm thanh của nụ hôn. Con thật xinh đẹp, một vẻ đẹp chết người. Dạo này con đang bị tăng cân, cha nhìn này. Nghe thấy cuộc trò chuyện ám muội của họ, Dad bối rối trở về phòng, vẫn còn run lên vì những gì cô vừa nhìn thấy. Một đêm, Nina muốn qua nhà bạn ngủ lại nhưng cha cô kiên quyết phản đối. Cô ấy thuyết phục cha mình bằng cách cọ vào chân ông phía dưới gầm bàn. Nina nhẹ nhàng nói với cha rằng cô ấy đã làm xong bài tập về nhà. Trước khi cha cô kịp tỉnh táo, Nina đứng dậy hôn tạm biệt vào má ông rồi rời đi. Dad muốn đi xem phim, cha nuôi muốn chở cô đi. Dad cảm thấy khó chịu khi ở riêng cùng ông ấy. Dad không thể ngủ sau khi về đến nhà. Nhưng cô giả vờ say ngủ khi Paul bước vào phòng cô. Ông vuốt tóc cô và nói những điều khó hiểu. Trong khi đó, Nina ngủ lại nhà bạn và tâm sự với cô bạn rằng mình không muốn về nhà, cô ấy muốn bỏ đi một nơi nào đó thật xa. Hôm sau, tình cờ Nina đi học về sớm hơn thường lệ. Cô phát hiện ra Dad đang chơi đàn. Khi một trong những dây đàn bật ra, Dad mắng vốn sợi dây hư hỏng trước khi điều chỉnh lại dây đàn. Nina ngạc nhiên khi nhận ra Dad không hề bị câm điếc gì cả. Lâu nay, cô ấy chỉ giả vờ mà thôi. Chiều hôm đó, tại trường, Nina đến ngồi cùng với Dad và bắt đầu khiêu khích cô. Thật tuyệt khi tôi có thể nói bất cứ điều gì với cô, mà không hề sợ cô nghe thấy. Tôi ghét cha mình và tôi muốn ông ấy biến mất trên cõi đời này. Nina vô tư nói với Dad về mối quan hệ mờ ám của cô với người cha. Khi nghe Nina kể về câu chuyện xấu xa và những tình tiết hư hỏng của cô với Paul một cách chi tiết, Dad bị dao động nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh coi như mình không nghe thấy gì. Điều này chỉ khiến Nina tức giận và bỏ đi. Tối hôm đó, anh hot boy đến xin phép cha mẹ nuôi cho anh đưa Dad đi chơi. Trong khi đó, Paul cố tìm cách để đuổi cô bạn gái của Nina về, để anh có thể ở một mình với con gái. Khi đi ăn cùng nhau, Connor nghĩ là Dad bị điếc vì thế anh thú nhận những bí mật động trời của anh với cô. Những cái gì xấu xí, quăng queo nhất của anh. Có vẻ như con người ta ai cũng có những góc khuất cần giấu kín. Khi về nhà, Dad đi ngang qua phòng của Nina và nghe thấy âm thanh vui tai từ phòng Nina phát ra. Rõ ràng là Paul cũng đang ở trong đó. Có vẻ như Nina không muốn làm điều đó, cô liên tục than phiền rằng mình rất béo nhưng đều bị Paul gạt đi. Dad cố tình đập vỡ chiếc bình ở hành lang để đánh động Paul. Đang vui thì đứt dây đàn, Paul chuồn lẹ về phòng. Khi nhìn thấy Dad, Nina nhận ra rằng cô ấy đã cố tình làm vậy để giải vây cho mình. Tối hôm đó, Nina đẫm nước mắt, cô không thể ngủ được.
Dad vào phòng và nằm sau lưng cô ấy, còn Nina nghĩ rằng đó là Paul. Cô nói rằng mình đang mệt. Nhưng khi cô ấy nhận ra rằng đó chỉ là Dad, cả hai yên tâm chìm vào giấc ngủ sâu. Ngày hôm sau, Nina hỏi Dad rằng cô ấy có quá béo không. Dad chỉ im lặng lắc đầu. Tôi sẽ tiễn ông ấy bay màu vào tối nay, cũng may là bạn không thể nghe thấy kế hoạch xấu xa này của tôi. Nina danh mãnh nói với Dad. Tối hôm đó, Dad gọi cho bộ phúc lợi trẻ em, nhưng cô không thể nói chuyện được. Cuối cùng, cô ấy quyết định dập máy và đi gặp Connor. Lúc này, chuyện tình cảm của cha mẹ hai cô gái có vẻ trục trặc. Paul không còn hứng thú gì với vợ mình dù bà cố gắng thu hút ông. Khi Nina trở về nhà, Paul đang đợi cô. Anh ta đưa cho cô ấy một chiếc ví mới khiến cô ấy rất vui. Vì vậy, cô ấy hạ váy và thì thầm với giọng điệu oái oăm rằng cô ấy sẽ ở trong phòng của mình. Chuyện tình cảm của Dad và Connor có vẻ như càng ngày họ càng thân thiết. Connor thấy thích thú khi ở cạnh một cô gái mà anh có thể vô tư bộc lộ hết những gì thầm kín và đen tối nhất của bản thân mà không sợ nàng nghe thấy hay đánh giá gì mình. Cả hai chơi một trò chơi và cuối cùng Dad thua chỉ còn mỗi cái dây nịt trên người. Rồi thì bạn biết đó, cả hai đã có lần đầu tiên ở bên bể bơi của trường. Sau khi thân mật với Connor, Dad nhận ra rằng đã gần nửa đêm. Cô ấy nhanh chóng quay trở về nhà. Lúc này ở nhà, Paul đi theo Nina vào phòng ngủ của cô ấy. Trước khi Paul chạm vào cô, Nina ngăn anh lại và thúc giục Paul nhắm mắt lại, nói rằng cô có một điều bất ngờ cho anh. Cô ấy cố gắng hết sức để đốt mặt Paul bằng bàn ủi nóng, nhưng Dad trở về nhà, đóng sầm cửa lại khiến Nina hoảng sợ. Cô ấy cất bàn ủi đi. Thay vào đó, cô ấy nói dối về việc đang ôm trái bầu và cần $1.000 để xử lý. Vì sợ hãi, Paul đồng ý đưa tiền cho Nina vào ngày mai. Hôm sau, Nina tâm sự với Dad rằng cô có ý định giết Paul và sẽ bỏ đi với số tiền lấy được. Lúc này, Paul đã phát hiện ra Nina lừa dối anh về quả bầu. Anh ta mắng mỏ Nina thậm tệ. Trong khi Paul hung hăng mắng mỏ con gái đang khóc, Dad chơi piano ở tầng dưới và cô ấy nghe thấy mọi thứ. Olivia đang ở trong phòng khách, đôi mắt vô hồn của cô ấy mở to như thể cô ấy cũng nghe thấy mọi thứ, nhưng cô ấy không làm gì cả. Chẳng bao lâu, cơn thịnh nộ của Paul leo thang thành bạo lực khi anh ta tát Nina và cố gắng tấn công cô. Không thể chịu đựng hơn được nữa, Dad kéo một sợi dây từ cây đàn piano và chạy đến phòng của Nina. Cô ta dùng dây siết cổ Paul, mắng anh ta để Nina yên khi người đàn ông này chảy máu trên người cô con gái đang nức nở của mình. Khi Paul gục xuống, Nina đã khóc. Đột nhiên, Olivia xuất hiện và không quan tâm đến cái chết của Paul, mà lại vô cùng kinh ngạc trước khả năng giao tiếp của Dad. Nina và Dad chạy trốn đến một khu rừng tối, nơi họ có thể chôn chiếc váy đẫm máu của mình bên trong ba lô. Tại đây, Nina hỏi Dad tại sao cô ấy lại giả vờ bị câm điếc, và cô ấy giải thích rằng cô ấy muốn gần gũi hơn với người cha bị điếc của mình. Bên cạnh đó, Dad cũng muốn ẩn mình với mọi người. Nina mỉm cười và họ bắt đầu chôn chiếc túi. Khi họ về đến nhà, các cô gái choáng váng khi phát hiện ra rằng đã có xe cảnh sát bên ngoài nhà của họ. Olivia đã nhận hết tội lỗi và xin lỗi Nina, nói rằng cô không bao giờ muốn Paul làm tổn thương con gái. Bà hỏi con gái rằng liệu cô có thể tha thứ cho mình không trước khi cảnh sát đưa bà đi. Ngày hôm sau, Dad và Nina chơi một bản song ca trên cây đàn piano. Họ đã thoát khỏi những năm tháng đau khổ, bất lực và cô đơn. Hà không bình luận thêm gì ở đây nữa. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.